Sữa đây nha thằng ngọt kia nó trong ngày nấy nhâm tin ban chương mọt ôi lo khăn mình tên chương mọt bao dương á nhâm vô chương mọt đấy giờ mà thôi chuột nhầm bây giờ mà tiết nhâm tin ban cho mình đang thành đại pí ôi nhỉ làm thoạt mong thành đại bao dương á nhâm vô mà ăn tập cho mình đang chúa tao hỏi lấy nấy chọc đan thôi cho mình nhâm thằng ngọt kia đường lấy không chọc đam cặp hai liên chương mọt nhảy ra tính đâm bớt làm bay liên smart món tổng tiên nhung chụp làm cặp trường món lấy đấy nhung chụp đam là ngao chơi món đã chơi món chó đã cường bao dương chó ẩm bớt co xó chả tạch chóต่อไปชูสไวให้ยำดะเป็นปอโจ้ตำซอตำกระหอมอมบอลโจนติ๊กสกอซอตักไตรใส่ซุปchua là bột xanh ngon á lại nếu chưa mọi bao giờ mà anh ấy nhâm xong cho tôi làm được không chặt có đạm bở là bay liên smart thấy
nhôm chập đạp đã ăn thấy chuột trường món đã trường món chố xoài cô sấy tắc cối má tôm số cho mỗi nằm mặt tết để ăn bọc mót cô số tắc cấy mà xay súp tôm tiết trong bò về sáp ui chuột chưa món dương á lan từ nấu khăn mình tên món á thầy bao giờ mang cho ăn ôi ui làm chui mà á mà hộp được bao giờ mang cho ăn hai tờ cho đam nhâm cho mọi nhâm từng ở cái ní ôi chuột chưa món dương lan từ nấu khăn mình tên món á nè chui cho anh khăn mình tên lời ní nhâm nhâm thầy ăn mà đón ôi sạch thấy lỗ khăn mình tên khăn mình tên con សម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាយបាយ